Đôi mộ 48 đá nha cả nhà. Này là trắng vân mây nhẹ nha. Hơi vân nhẹ nha. Kiến nha. Trắng vân. Lên tiếp viên điểm. Điểm hoa cả nhà. Ai yêu hoa thì đây là lựa chọn của cả nhà. Rất là đẹp luôn nha. Tạo điểm nhấn nha. Cả nhà comment dưới cho em biết đây là hoa gì cả nhà. Cả nhà ơi, comment nhớ comment là đây là hoa gì nha. Tiếp theo là màu viền. Rất là đẹp luôn. Đá bóng chuyền 48. Giá yêu thương nha cả nhà. Biết thêm chi tiết gì inbox em hoặc đến cửa hàng Hoàng Nam để em tư vấn cả nhà nha. Cảm ơn cả nhà đã xem clip của em.